Hiện tại thì Little Việt Nam đang có mặt tại đảo Phú Quý, một trong những hòn đảo nổi tiếng xinh đẹp và hoang sơ nhất của Việt Nam mình. Bình Thuận, một trong những điểm đến hấp dẫn của miền Nam Việt Nam, gần đây đã được du khách nước ngoài lựa chọn là điểm đến hàng đầu của mình, đặc biệt là khách du lịch đến từ Thái Lan. Còn bạn thì sao? Đã tìm ra được cảnh biển ok nhất Bình Thuận của mình chưa? Hãy theo chân chúng tớ ngay bây giờ. Cảnh biển trên đảo thì chắc chắn đẹp hơn đất liền rồi đúng không anh? Chính vì vậy thì tụi mình mới quyết định là chọn một cù lao nổi tiếng xinh đẹp của Bình Thuận, ẩn mình với cái tên là Phú Quý. Đã có nhiều cái trải nghiệm du lịch với lại Việt Nam rồi, cho nên là chúng mình nghĩ rằng nếu mà có một cái vị thổ địa thì chắc chắn cái trải nghiệm của chúng mình sẽ đậm chất địa phương, với lại là tiết kiệm thời gian nhiều hơn. Chính vì thế mà trong bất cứ tập nào của tụi mình thì các bạn đều sẽ thấy một vị khách đặc biệt, và đó là người rất am hiểu về văn hóa địa phương, về địa lý địa phương. Đó, người đó mà tụi mình gọi là thổ địa. Chúng mình gọi là thổ địa. Chúng tôi là Little Việt Nam và chúng ta đã có mặt tại đảo Phú Quý. Tìm một chút đã may mắn tìm ra bạn Chính, hay còn được biết đến với biệt danh là thổ địa đảo Phú Quý, để dẫn chúng mình đi. Chính cũng là người đã hỗ trợ đoàn làm phim Anh Thầy Ngôi Sao đi tìm những khu vực tuyệt đẹp để lên phim. Này là mình đang đi, người ta gọi là đường vòng đai, là đường xung quanh đảo. Điểm dừng chân đầu tiên của chúng mình đó chính là góc biển cạnh cột cờ Việt Nam trên đảo. Đây cũng là địa điểm check-in khá phổ biến của du khách ở Phú Quý. Mặc dù trời xám xịt đổ mưa nhưng khung cảnh ở đây thì tuyệt vời. 10 giờ sáng thứ Bảy nhưng mà không một bóng người. Từng làn sóng biển trắng vỗ nhẹ lay động với sự uyển chuyển của từng ngọn cỏ. Đây là một trong những chỗ mà thất tình mặc kệ phố thị, em xách ba lô lên, dù đi đến đâu thì em cũng đi. Đẹp thật đấy, nhưng mà vị trí này chưa phải là chỗ mà chúng ta tâm đắc nhất với cảnh biển Phú Quý đâu. Không gì tuyệt vời hơn là ngắm hoàng hôn trên hòn đảo này. Chính người dân ở đây họ cũng ngắm hoàng hôn trên biển mỗi ngày, thì tại sao bạn lại không chứ? Nhưng mà điều tuyệt vời nhất lại là ở chỗ này đây. Ở trên đảo này có tận 3 cối xoay gió để cấp phát điện cho cả đảo. Tuy nhiên có 2 cối xoay gió nằm gần nhau rất là lãng mạn. Khi mà ra đến đấy thì trời đã chập tối rồi. Biển rất đẹp, gió mát, sóng thì vỗ rì rào, cảm thấy rất là bình yên. Mà chỉ có 2 thằng rồi, có 2 thằng các bạn, có 2 thằng không có ai đâu luôn. Đây, cái khung cảnh này đây, theo chúng tớ thì nó chính là cảnh biển ok nhất Bình Thuận. Thảm địa lý như là tàn tích núi lửa, kiểu hết lớp này tới lớp khác cùng với cái màu cỏ xanh để ngắm bình minh thì thật là tuyệt vời. Các bạn nên đến đây một lần để tự cảm nhận nha.
Cảnh thì đẹp thật ấy, nhưng mà nhìn gần bờ đi, chúng ta phát hiện một số rác thải tại đây. Rác thải ni lông và chai nhựa luôn là điều gây hại cho môi trường biển, đặc biệt là động vật biển. Ngoài ra, ở Little Việt Nam chắc chắn rằng bạn cũng sẽ chẳng muốn những cảnh đẹp như thế này lại được trang trí bởi rác thải nhựa, đúng không nào? Ngay sát bên điểm ngắm bình minh sẽ là trường tập bắn. Chúng ta nói đùa rằng đây là trường bắn ok nhất Việt Nam bởi vì khung cảnh xung quanh chỗ tập bắn này cực kỳ nên thơ. Sóng biển đều nhau dạt dào, dừng xe máy ở đây để nghe âm thanh của tự nhiên. Đây có lẽ sẽ là điều bạn hằng mong ước mỗi cuối tuần. Vịnh Triều Dương phải nói là khi mình tìm hiểu về Phú Quý thì nó rất là nổi tiếng, bởi vì người ta nói là cái bờ biển nó hình lưỡi liềm, cát rất là trắng, trải rất là dài và cái khung cảnh nó rất là hoang sơ. Nhưng mà đã thấy một cái gì đấy người ta đang xây. Rất là nhiều máy xúc và các loại máy cẩu đang hoạt động ở đó. Có lẽ là họ đang xây một cái resort hay là một cái con đường nào đó để dẫn sang cái hòn tranh ở bên kia. Hy vọng là nó được đầu tư bài bản và không ảnh hưởng nhiều đến môi trường. Xách giày lên bờ bước dài trên bờ cát này, bạn mới thực sự trải nghiệm bờ biển Phú Quý. Đây là địa điểm mà các nhiếp ảnh gia luôn lưu tâm mỗi khi ra đảo. Giữa khung cảnh có thể là cái album cưới trong mơ như thế này, nhưng mà việc xuất hiện một cái chai nhựa đã làm chúng ta buồn lòng. Thật ra Phú Quý đang rất là may mắn khi tình trạng này chưa nghiêm trọng. Tuy nhiên trong tương lai, may mắn không phải là yếu tố tiên quyết của việc bảo vệ môi trường biển tại đây. Địa điểm tiếp theo mà chúng ta đi tìm cảnh biển ok nhất Việt Nam ở đây đó chính là khu vực đuôi rồng Phú Quý. Những cái đập lớn để nuôi cá cạnh biển tạo nên một bức tranh vừa lạ vừa hay cho cảnh biển Việt Nam mình. Đây là nơi mà Chính đã giới thiệu cho chúng mình đó là chỗ mà đoàn làm phim Anh Thầy Ngôi Sao đã xây dựng một cái căn nhà để làm phim trường. Ngoài ra thì khi mà đứng ở Long Vĩ mình có thể nhìn thấy một cái góc toàn cảnh hướng vào bên trong một cái mặt của đảo Phú Quý. Một trong những cảnh biển được liệt kê vào catalog của các hãng hàng không nổi tiếng đó chính là làng chài Mũi Né. Và chúng mình cũng dành thời gian để ghé thăm hoàng hôn ở đây để so sánh với cảnh biển ok nhất mà chúng mình đã tìm được. Nếu mà tối nay về rồi, nhưng mà nếu muốn thì sau này anh ra. Bye. Sau chuyến đi ngắn ngày thì chúng mình quyết định chọn Bình Minh gần dốc Phượt là cảnh biển ok nhất Bình Thuận.
Tuy nhiên, cảnh biển chỉ đẹp khi không có rác. Hãy ý thức điều này ngay từ hôm nay. Và hạn chế ni lông, chai nhựa khi du lịch nha các bạn. Vì đi tìm cảnh biển đẹp nên chúng ta đã bỏ lỡ chuyến tàu đánh cá hay là cảnh vườn thanh long về đêm của Bình Thuận. Lần tới nếu có đến đây, hãy thử trải nghiệm một số góc biển khác và những nơi mà chúng ta đã đề cập. Và đừng quên chia sẻ với chúng ta về nó nhé. Bye bye. Hello. Chào em.